Tự nối liền với Thượng Đế, phần 2. Thôi, nãy giờ nói nhiều rồi, khoảng 1 tiếng, phải không? Tôi nghĩ nên dành thời giờ cho quý vị. Nếu quý vị muốn hỏi thêm, thì tôi có thể giải thích rõ Eu hơn. acho que já falei imenso tempo, falei mais de uma hora. Vou talvez deixar pouco tempo para perguntas. Alguém queira colocar alguma pergunta, eu estou disponível para responder. Nhưng vì kỹ thuật khó khăn, nên quý vị viết xuống câu hỏi thì tốt hơn. Eu não percebi muito bem, depois de eu ouvir falar, se a meditação se consegue treinando ou se surge repentinamente porque se sentiu alguma coisa. Não cheguei a perceber a diferença. A meditação é treino intensivo ou não? So, does meditation Thiền định đến tự nhiên, hay là cần một thời gian dài tu tập rồi mới có thể bắt đầu được? Thiền định đến tự nhiên và cũng cần phải tu tập. E a resposta é dupla. Sim, pode surgir espontaneamente e sim, exige algum treino. Bây giờ nó chưa đến tự nhiên vì quý vị chưa biết cách. Sau khi chúng tôi chỉ dẫn rồi, quý vị sẽ tự nhiên thiền được. Nhưng cũng cần phải tập, không phải vì quý vị cần tập mới thiền được, mà vì mình cần phải tĩnh lặng mới nghe được Thượng Đế. Cái đó chúng ta gọi là thiền. Não surge espontaneamente quando não sabem. É preciso primeiro aprenderem. Mas uma vez que aprenderam, sim, a meditação surge espontaneamente. Vì thường khi chúng ta thích bận rộn. Dĩ nhiên chúng ta phải làm việc 8 hay 10 tiếng mỗi ngày hoặc hơn để mưu sinh. Như vậy cũng đã bận rộn, ồn ào lắm rồi. Rồi còn phải đi coi cine, coi truyền hình, nói điện thoại, gọi bạn bè, vân vân. Rồi chúng ta không còn thời giờ cho Thượng Đế. Cho nên chúng ta phải tập yên lặng một khoảng thời gian nào đó trong ngày. Rồi mới có thể giao tiếp được với Thượng Đế, nghe được lời Ngài dạy. A questão é que normalmente estamos muito ocupados o dia inteiro. Estamos a trabalhar 8 a 10 horas por dia para ganharmos a vida. E não temos então tempo para pensar em Deus. Nhưng đó chỉ là lúc mới đầu, sau đó nó sẽ thành tự nhiên. Isto foi só como surgiu espontaneamente. Depois, ao fim de algum tempo, depois aparece espontaneamente. Quý vị hài lòng chưa? Eu estava a dizer que tenho tentado seriamente, mas nunca consegui ver luz nenhuma. Con đã cố gắng nhiều lắm, mà không bao giờ thấy ánh sáng. Porque eu penso e tento fazer introspeção, compreender. Vì con ráng nhìn vào bên trong, ráng hiểu. Được rồi, ở lại đi, tôi sẽ giúp. Muito bem, eu tentarei ajudá-la. Nếu quý vị muốn thấy ánh sáng thì sau khi thuyết pháp xong, tôi sẽ giúp. Con đọc rất nhiều nhưng đến bây giờ vẫn chưa làm được. Dĩ nhiên, có thể quý vị chưa làm đúng pháp. Nếu có thời giờ thì ở lại sau phần thuyết pháp. Sau phần vấn đáp thì tôi sẽ chỉ cho. Quý vị sẽ thấy như vậy, giản dị lắm. Kính thưa Thanh Hải Vô Thượng Sư, làm sao cho đầu óc yên lặng để có đủ tĩnh tâm và câu thông với Thượng Giới? Cảm ơn Ngài rất nhiều. Ở lại sau buổi giảng, tôi sẽ chỉ cho. Fiquem por cá depois da palestra, eu mostro como. Có một bí quyết nhỏ nhỏ. É truquezinho muito simples. Cho mình tĩnh tâm. Para tranquilizar a nossa mente. Rồi sau đó thoáng thấy Thượng Đế. E apanhar a luz de Deus. Một khi chúng ta thoáng thấy Thượng Đế rồi, thì mọi cái khác sẽ càng ngày càng yên tĩnh. E uma vez que vimos a luz de Deus, tudo se torna tranquilo, cada vez mais. Chỉ có tình thương Thượng Đế khai mở rồi mới thỏa mãn được mọi khát khao và giải quyết được mọi bất an của chúng ta. Só depois de vermos Deus podemos
satisfazer a nossa sede, completar, chegar à tranquilidade necessária. Ước ao được chứng ngộ Thượng Đế, được khai sáng, điều đó có sai không? Như vậy có phải luân hồi không? Cảm ơn Sư Phụ. Không, dĩ nhiên là không. Chúng ta chỉ nên làm như vậy thôi mới phải. Tất cả những việc khác chỉ là nhân tiện. Chúng ta nên dâng hiến trọn đời mình vào việc nhận biết Thượng Đế. Toda a nossa vida deveria ser dedicada a procurar encontrar-nos com Deus. Nhưng chúng ta vẫn có thể tiếp tục làm việc, kinh doanh, kiếm tiền, lập gia đình. Mấy cái này là phụ, còn chú tâm vào Thượng Đế là việc phải làm. Chúng ta phải biết Thượng Đế. Temos de saber Deus. Podemos fazer tudo mais, trabalhar, ter uma família, ter uma outra vida, mas terá que ser num segundo plano, porque acima de tudo estará a conhecermos Deus. Đó là mục đích duy nhất của đời người, nếu quý vị muốn biết. É essa a finalidade da vida humana. Những cái khác đến rồi đi, chúng ta đều phải bỏ lại khi xa lìa cõi đời vật chất này. Không biết Thượng Đế thì chúng ta không có gì cả. Tudo mais vai e vem, tudo o resto temos de deixar para trás quando abandonamos a vida térrea. E se não tivermos Deus, não temos nada. Quan niệm của Ngài về Thượng Đế là sao? Quan niệm về Thượng Đế là gì hả? Quan niệm của Ngài về Thượng Đế. Tôi đã cố gắng suốt buổi mà quý vị vẫn chưa hiểu sao? Có nên giảng lại từ đầu không? Eu tenho estado a tentar há tanto tempo e ainda não percebeu, tenho que voltar ao princípio da palestra. Nhưng cũng không trách quý vị. Quý vị phải ăn thì mới biết mùi vị của bánh. Nói thôi, nghe quảng cáo thôi thì không bao giờ thỏa mãn. Mas eu não o estou a censurar. É necessário provar o bolo para saber o que é que sabe. Portanto, há coisas que é preciso experimentar primeiro para saber aquilo que se está a falar. Muốn biết Thượng Đế thì quý vị phải làm những gì tôi làm. Se quiser conhecer Deus, tem que fazer o que eu faço. Muốn biết quan niệm của tôi về Thượng Đế thì quý vị phải biết Thượng Đế giống như tôi Se biết. quiser saber qual é o meu conceito de Deus, tem de fazer o que eu faço. Không ai có thể hết cả. Nếu chỉ nghe nói về nước thôi, đúng không? Ninguém consegue chegar ao conceito do que é água apenas por ouvir falar do que é água, ou ficar a saber exatamente o que é, sem experimentar. Tôi có thể nói về nước cả 100 năm, quý vị Eu vẫn posso còn falar khát. de água durante 100 anos e continuar com sede. Cho nên hãy ở lại, nếu quý vị muốn biết Thượng Đế, tôi sẽ chỉ cho. Fique por perto se quiser conhecer Deus e eu mostro-lhe como é. Rồi quý vị sẽ có quan niệm của riêng mình về Ngài. Então, pode ter o mesmo conceito que eu tenho. Biết trực tiếp. Qual é ou são as chaves que podemos aprender e usar para ouvir o nosso eu interior, para além das orações, mantras, etc. Como é que eu posso expandir a chave, a presença de Deus em mim? Obrigada. What are Bí the quyết là keys? gì? How can we Làm sao learn dùng những bí to quyết này use và lắng them nghe chân ngã and to nội listen tại. to our inner self? Ngoài việc cầu nguyện, đọc chú, vân vân. Làm sao để phát triển? Làm sao hiểu được sự hiện hữu của Thượng Đế bên trong? Cảm ơn Sư Phụ. Được, cứ ở lại, sau buổi giảng tôi sẽ chỉ cho. Bây giờ tôi hơi bận một chút nhưng không sao, tiện đây nói luôn. Nếu ai thích học để biết Thượng Đế, có thể ra ngoài ghi danh. Sau đó chúng tôi sẽ gọi quý vị. Trong khi tôi trả lời câu hỏi, quý vị có thể cho họ biết tên tuổi. Lát nữa tôi sẽ đến hướng dẫn cho quý vị. Sau khi vấn đáp xong, được không? Quý vị có thể đi bây giờ. Estou muito ocupada porque há aqui tantas perguntas, mas quem quiser ficar depois, se quiserem, podem ir já lá fora, inscrever-se e depois depois da palestra, chamaremos as pessoas que estão interessadas em ficar para conhecer Deus. Cho họ biết đi đâu, cho họ biết chỗ. Bàn ghi danh ở phía bên trái cho những người muốn thọ tâm ấn.
Chúng tôi sẽ dẫn quý vị đến đó. Para quem estiver interessado em fazer a iniciação, por favor, desloquem-se lá fora. Temos local onde as pessoas interessadas se poderão inscrever. Nếu muốn, lát nữa quý vị hỏi cũng được. Bây giờ tiếp tục hỏi. Ou poderão perguntar-me depois, que é para agora podermos continuar com as perguntas. So the next question é só através de palavra que se utiliza o som que comunica com Deus. Is it only Có phải chỉ có qua ngôi lời chúng ta dùng âm thanh để liên lạc với Thượng Đế không? Qua ngôi lời, đúng vậy. Âm thanh, ngôi lời hay chất động lực hay năng lực cũng được. Qua cái đó mà chúng ta liên lạc được với Thượng Đế. Não é só através da palavra, mas da palavra, do som, das vibrações. Há várias formas de comunicar com Deus. Bởi vì ngôi lời là Thượng Đế. Porque a palavra é Deus. Falava da única condição para a meditação, não comer carne, ser vegetariano. A minha dúvida é, cigarros e álcool combinam com a meditação? Sư phụ có nói về điều kiện duy nhất để thiền. Đó là không ăn thịt, giữ trường chay. Còn thắc mắc là hút thuốc và uống rượu có đi đôi với thiền định không? Có cái gì? Có đi đôi với nhau không ạ? Không. Chúng tôi cũng khuyên quý vị bỏ hút thuốc. Nhưng dĩ nhiên nhiều khi quý vị không bỏ được liền, thì bỏ từ từ. Bất cứ cái gì không phải thiên nhiên, làm lu mờ thị giác, đều không đi đâu với thiền định. Nó làm cho đầu óc không an ổn, làm cho mình bấn loạn. Ma túy, rượu hay bất cứ chất kích thích nào, cũng như thịt thú vật không ăn, các loại phim ảnh kích động, other kind of I would say visual film and và tất cả những gì kích thích như sách báo bạo lực, khiêu dâm đều không giúp cho đầu óc thanh tịnh. Do đó không tốt cho việc thiền định, vì mình muốn tĩnh lặng. Thịt, rượu, thuốc lá, ma túy này nọ làm cho mình hung hăng, bồn chồn, kích động hơn, không bình tĩnh được. Khi tâm hồn không thể lắng dịu thì khó mà nhận được thông điệp của Thượng Đế. Vậy thôi, chứ không phải chúng tôi nghiêm khắc hay gì cả. Naturalmente que não. Os cigarros, o álcool, a carne, a literatura provocativa, estímulos visuais violentos, qualquer coisa que nos agite, não combina com meditação. Nós pretendemos atingir uma calma interior que nos permita captar, ouvir a mensagem. E, portanto, tudo o que sejam excitantes, drogas, qualquer coisa que não contribua para a nossa paz interior, deverá ser deixada. Naturalmente que é difícil dizer às pessoas para deixarem de fumar de um dia para o outro, mas podem ir reduzindo esses hábitos gradualmente. Từ trường của thú vật rất bất an, đầy sợ hãi, oán hận. Cho nên ăn thịt sẽ ảnh hưởng tới từ trường của chúng ta, làm cho mình bị kích động. Đôi khi làm lu mờ thị giác, không thấy được Thượng Đế rõ ràng, không nghe được rõ ràng, có thể thấy được cảnh giới thô tạp, tương đương với cảnh giới phàm tục của chúng ta. Nhưng nếu muốn lên cao hơn nữa, lên tới tần số chấn động vi tế hơn, vi tế nhất, thì không thể mang theo từ trường thô tạp này, nhất là từ trường thú vật. Từ trường ăn chay thanh nhẹ hơn, dễ thanh toán hơn. A energia animal, a carne que nós ingerimos, está cheia de medo e raiva. E quando nós ingerimos essa carne, nós vamos interferir, ou essa carne vai interferir com as nossas vibrações interiores. A energia vegetariana é muito mais suave, muito mais dominável. Mesmo comendo carne, nós podemos ter uma percepção de Deus, mas a um nível mais terreno. Mas se quisermos chegar ao ponto mais elevado do contacto com Deus, portanto, à zona mais pura, na realidade nós não podemos ter a interferência da energia
animal porque está cheia, como disse, de medo e de raiva. Ok, graças. Eu, Casimira, tenho problemas espirituais. Por vezes arroto muito, uns arrotos muito estranhos. Gostaria de saber como é que me posso libertar. Con là Casimira, có một vài vấn đề về tu hành. Đôi khi con ở hơi thật nhiều, có những tiếng ở rất lạ. Con muốn biết làm sao để hết chứng ở này. Quý vị đang tu hành cách nào? Tôi đâu biết quý vị đang thiền theo pháp nào, nói rõ hơn được không? Có thể quý vị ăn nhiều hành quá hay sao đó. Poderia talvez especificar ou explicar pouco, não sei qual é o tipo de meditação que faz, talvez coma muitas cebolas. Có thể không liên quan gì đến vấn đề tu hành, mà có thể vì chứng khó tiêu. Tôi đề nghị quý vị đi khám bác sĩ thử xem. Eu penso que isto tem mais a ver com problemas de ordem digestiva e não de ordem espiritual. Aconselho a consultar o seu médico. Como ver Deus ou o caminho espiritual? Será que eu posso ver bem daqui por diante? Quando e qual o momento propício para a meditação? O que fazer para conhecer verdadeiramente Deus? Quando é que Ele está presente a todo momento? Ilumina-nos por caminhos ou a minha família perto ou longe? Câu hỏi này rất phức tạp. Làm sao để thấy Thượng Đế và con đường tâm linh? Có thể thấy được rõ ràng từ bây giờ trở đi không? Ngồi thiền khi nào thì thuận lợi? Phải làm sao để thật sự biết Thượng Đế? Khi nào thì Thượng Đế luôn luôn hiện hữu? Có phải Thượng Đế khai sáng cho con mọi điều và cho thân quyến của con gần cũng như xa? Kể cả chó mèo nữa, phải không? Có chứ, Thượng Đế ở khắp mọi nơi, dĩ nhiên rồi. Nhưng đó còn tùy vào đầu óc chúng ta tĩnh lặng đến đâu. Chúng ta có thể yên lặng tới đâu, thành tâm tới đâu, và thật sự muốn biết Ngài đến mức nào. Ngài sẽ hiện ra khi nào thích hợp cho quý vị. Thượng Đế lúc nào cũng ở đó, cho nên không cần phải hỏi khi nào Ngài xuất hiện. Nhưng muốn thấy Ngài thì chúng ta phải tĩnh lặng. Cho nên còn tùy mức độ tĩnh lặng của chúng ta. Dĩ nhiên khi biết Thượng Đế rồi, như là sau khi tọa tâm ấn ngay cả 5, 6, 7, 9 đời, quá khứ và hiện tại đều được Ngài chăm sóc, cũng được khai sáng, cũng được bảo vệ. Đôi khi họ còn thấy được Thượng Đế qua nỗ lực và công đức của quý vị. Đó là một oanh điển vô cùng lớn lao cho tất cả mọi người, kể cả chó mèo của quý vị. Tôi không nói đùa đâu. Na realidade, Deus está sempre presente. Mas depende da nossa calma interior, do nosso silêncio interior e da nossa vontade de ver Deus. Depois da iniciação, vai tornar-se mais fácil ver Deus. Naturalmente, isso depende, como já disse, da nossa calma interior. Essa bênção é extensível a todas as pessoas, às gerações anteriores e às gerações futuras. Deus ocupa-se de todos, porque esta bênção é extensiva a todas as pessoas que nos rodeiam, incluindo cães e gatos. Não estou a brincar, isto é a realidade. Ngay cả bạn bè, người yêu của quý vị, và bất cứ ai quý vị nghĩ đến, bất cứ ai quý vị quan tâm đến, ân điển sẽ qua quý vị mà đến với họ. Một khi quý vị khai ngộ. Cho nên nếu quý vị thương gia đình nhiều như vậy, như cách quý vị hỏi, gồm cả mọi người, thì nên mau làm một cái gì đi. Hãy biết Thượng Đế. Isto é extensível a todos, amigos, amantes, todas as pessoas com que vocês se preocupam, as pessoas que amam, as pessoas em que pensarem. Depois de estarem iluminados, de receberem a iluminação, essas pessoas vão beneficiar da vossa bênção. Portanto, mexam-se e conheçam Deus depressa.
Đó là một trong những lý do tại sao tôi tin tưởng vào thờ tâm ấn liền lần đầu tiên. Vì tôi nghe nói nhiều thế hệ trong gia đình tôi cũng được lợi. Đó là một trong những lý do. Essa foi uma das razões porque eu insisti em ser iniciado a partir do primeiro momento. Foi porque compreendi que todos os membros da minha família iriam beneficiar dessa minha benção também. Eu mesmo Giống như quý vị vậy. Như vậy tốt, nhiều tình thương. Onde quando posso aprender e praticar a meditação aqui em Portugal? When and where can I learn and Khi nào con có thể học thiền và ở đâu? Tại Bồ Đào Nha. Ngay bây giờ, tại đây, quý vị ra ngoài ghi danh. Aqui mesmo. Depois, venha lá fora, inscreva-se. Tối nay, chúng tôi sẽ cho quý vị biết vài điều căn bản. Rồi quý vị có thể tự thực hành ở nhà mỗi ngày. Sau này, nếu muốn hỏi thêm, quý vị có thể viết thư cho tôi, đến gặp tôi, hoặc tôi gặp quý vị, sao cũng được. Escrevam-me, eu posso depois. Nós podemos praticar aqui fora. Eu vou-vos dar algumas informações, algumas instruções básicas. E depois podem praticar em casa. Mas depois disso podem me escrever, ou podem me vir visitar, ou eu venho-vos cá visitar outra vez. Alguma coisa se há de arranjar. Tiếp tục. É muito difícil a concentração, pois quando estou iniciando, vêm-me várias imagens indesejáveis para a concentração, para a iniciação da meditação. It's very difficult Con tập trung tư tưởng rất khó. When I am starting, Khi bắt đầu thì những hình ảnh không tốt hiện ra trong trí, khiến con không tập trung vào thiền được. Bởi vậy mà cứ phải tập hoài. Vì không phải Thượng Đế không xuất hiện nếu chúng ta không tập trung. Mà vì chúng ta không tập trung cho nên không thấy Thượng Đế. Cho nên chúng ta phải từ từ huấn luyện đầu óc cho đến khi nó quen với cách thức mới. Tất cả chỉ là thói quen thôi. Cứ làm đi làm lại cái gì, cái đó sẽ trở thành tự nhiên, rồi nó sẽ tự động. É uma questão de treino, por isso que eu digo que é uma questão de treino, uma questão de repetir uma vez, outra vez, tantas quantas as necessárias, até adquirir novos hábitos de concentração. Deus está lá, Deus está em todo lado, mas é necessário realmente prática, repetir, insistir para conseguirmos a concentração necessária. Hôm nay chúng tôi sẽ cho quý vị thấy Thượng Đế một chút. Nhưng nếu muốn thấy Ngài nữa, rồi nữa, thì mỗi ngày phải tập luyện để thấy thêm. Hoje vamos dar-vos, ensinar-vos a ter vislumbre de Deus. Mas quanto mais Deus quiserem ver, mais terão de praticar e continuar a praticar os ensinamentos que vão receber. Vì vậy mà quý vị cần phải biết cách thiền về Thượng Đế. É possível, na sua opinião, chegar ao estado de iluminação sem ser necessariamente vegetariana? Eu consigo pensar na luz sem abdicar de uma dieta com carne, por exemplo. Theo ý của sư phụ thì có thể nào đạt được trạng thái khai ngộ mà không cần phải ăn chay? Có thể nào nghĩ đến ánh sáng mà không phải bỏ ăn thịt? Thí dụ vậy. Quý vị có thể khai ngộ một phần nào. Lúc nãy đã nói rồi. Nhưng nếu muốn lên cảnh giới cao hơn, chúng ta phải bỏ từ trường thô tạp của thịt và thực phẩm từ động vật. Pode atingir certo grau de iluminação, mas para atingir o estado máximo terá necessariamente que abdicar dos elementos da alimentação animal. Realmente é necessário. Dù tôi nói không đúng đi nữa, đó cũng chỉ là một sự hy sinh nhỏ bé để biết Thượng Đế, đúng không? De qualquer forma, será sempre pequeno preço a pagar pela vantagem de conhecer Deus. Tốt chi nếu biết Thượng Đế, trở thành nhân ái, từ bi, mà vẫn hưởng thụ trên sự đau khổ của chúng sanh. De que vale conhecer Deus se continuamos a tirar proveito do sofrimento de outros seres vivos? Thượng Đế là đại từ đại bi. Deus é todo amor e misericórdia. Chúng ta muốn giống Thượng Đế hơn. Devemos ser mais como Deus.
Từ bi cũng đủ là lý do để ăn chay. Só a compaixão é bastante para se tornar vegetariano. Dù nó có làm cho mình khai ngộ hay không, từ bi cũng là một đức tánh mà chúng ta nên có. A compaixão é uma virtude que deveríamos ter. Se depois vem a iluminação, talvez. Dĩ nhiên, việc này tùy quý vị chọn hướng đi cho đời mình. Quý vị hỏi thì tôi nói thôi. Claro que compete a vocês escolherem o vosso modo de vida. Eu estou só a dizer-vos isto porque me perguntaram. Thank you. Cảm ơn. Hoje podemos receber alguma informação sobre o método? Chúng con có thể biết thêm về pháp môn này trong hôm nay được không? Dĩ nhiên là được, chúng tôi có chi tiết ngoài kia. Nếu quý vị muốn hỏi thêm, thì có thể ra ngoài đó hỏi. Họ cũng có thể trả lời cho quý vị. Se tiverem interesse, ir lá fora ao balcão da recepção e perguntar mais informações sobre isso. Tôi cũng có thể nói tổng quát rằng đây thật ra không phải là pháp môn mà là một sự truyền pháp trong yên lặng. Eu também posso dizer que isto não é propriamente método, digamos que é uma transmissão silenciosa. Cho nên chúng tôi gọi nó là pháp môn. Nếu không, quý vị cứ hỏi hoài đó là cái gì? Nós apenas lhe chamamos método porque senão vocês iriam perguntar a vós próprios o que é isto. Trong lúc truyền tâm ấn không có nói chuyện, yên lặng. Durante a iniciação não há fala, não há barulho. É tudo em silêncio. Rồi một lực lượng yên lặng từ Thượng Đế truyền xuống, giúp quý vị khai mở lực lượng của mình. É poder silencioso que desce de Deus e que vos é transmitido e vos ajuda a abrir o vosso próprio poder. Ngài chỉ dùng chẳng hạn như tôi làm cái cột điện truyền qua. Eu sou utilizada como polo elétrico para vos transmitir. Từ đó quý vị sẽ trực tiếp liên lạc với Thượng Đế. E a partir daí vocês ficam em contato direto com Deus. Không tốn kém gì cả. Từ bây giờ cho đến về sau, trước và sau khi quý vị qua đời, không tốn gì hết. Giáo lý của tôi hoàn toàn miễn phí. Os meus ensinamentos são absolutamente grátis agora, no futuro e para sempre. Portanto, isto não vos vai custar nada. Quý vị không bắt buộc phải là gì, phải làm gì cho tôi. Chỉ cần mỗi ngày tọa thiền cho chính mình. Não são obrigados a fazer nada por mim. Basta que meditem por vocês. Ở nhà mình. É na vossa casa. Nếu quý vị muốn gặp tôi thì có thể tôi ở một nơi nào đó. Nếu quý vị muốn đến, hoan nghênh. Nếu không bao giờ muốn gặp tôi nữa, cũng chẳng sao. Se vocês quiserem voltar a ver-me, talvez nos possamos encontrar num sítio qualquer. Se não me quiserem voltar a ver, também está certo, não há problema. Còn cái kêu bằng pháp môn, cái mà chúng tôi sẽ chỉ cho quý vị đó không phải là pháp môn. Đó chỉ là cách hướng dẫn quý vị ngồi sao cho thoải mái, tập trung ở đâu để thấy Thượng Đế rõ hơn. Nên thiền vào lúc nào, khi đầu óc yên tĩnh hơn. Và thiền mấy tiếng mỗi ngày thì tốt nhất. Vậy thôi, mấy cái đó thật ra không phải là pháp môn, mà chỉ là những lời chỉ dẫn để quý vị thoải mái hơn và biết cách ngồi. Bằng không, pháp môn này yên lặng, không viết xuống và cũng không vết tích. Vì vậy mà không thể tìm thấy nó trong kinh điển nào cả, dù là của Phật giáo, Thiên Chúa giáo, Hồi giáo, Đạo Sikh hay Đạo Sen, hoàn toàn không thấy. Kinh điển chỉ nói về Thượng Đế, nhưng họ không chỉ cách tìm Thượng Đế, vì không nói được. Cái này phải truyền qua cột điện sống. Từ ngàn xưa đã như vậy rồi. Aquilo que se chama método, na realidade não é método, são apenas instruções, conselhos sobre como se sentarem, durante quanto tempo, qual é a melhor hora do dia, a hora mais produtiva. É isto que se considera método, são apenas instruções. Mas o método em si é silencioso, é uma transmissão silenciosa, não há nada escrito. É a razão por que vocês não podem encontrar o método na Bíblia, no Corão ou em nenhum outro livro religioso, porque não há forma de escrever, de ensinar. Isto é qualquer coisa que tem que ser transmitido por polo vivo. Quý vị đừng có hỏi tôi tại sao Ngài dùng cột này mà không dùng cột khác. Thượng Đế muốn làm gì là Ngài làm. Polo vivo e não escolhe o outro, e se não me perguntem, ele faz aquilo que lhe apetece. Tất cả chúng ta đều có thể thành cột điện nếu biết mình hoàn toàn. Rồi có thể một ngày nào đó Thượng Đế sẽ chỉ định quý vị. Lúc đó dù không muốn làm cột điện sống, quý vị cũng không thoát được. E todos nós podemos tornar-nos polos se estivermos inteiramente devotados ao seu serviço e se meditarmos. Um dia ele pode decidir tu
vais tornar-te um polo de transmissão, um polo vivo, e mesmo que vocês não queiram nessa altura, têm de ser polos de transmissão. Nếu đó là định mệnh của vị thì thiên ý lúc nào cũng thắng. Vì lúc đó chúng ta không còn ý muốn của riêng mình nữa. Chúng ta không còn ngã chấp để phản kháng, để nói chịu hay là không chịu. Việc gì Thượng Đế muốn mình làm, chúng ta luôn luôn nói chịu. Se estiver no vosso destino, vocês não vão poder negar, porque Deus faz sempre aquilo que lhe apetece. É impossível dizer não aos desígnios de Deus, e se Ele decidir que vocês são os eleitos, pois a única solução é dizer sim, não se pode dizer não. Cần phải có người sống truyền pháp, vậy thôi. Sau đó quý vị sẽ làm thầy của chính mình. A única questão é ser transmissor vivo, polo vivo. A partir daí, vocês são os senhores, mestres de vós próprios. Quý vị không nợ tôi gì cả. Não me devem nada, absolutamente nada. Creio que a primeira fase da meditação surge com a intuição e através dos sonhos a resposta. É assim? Con tin rằng giai đoạn đầu tiên của thiền định đi đôi với trực giác và giải đáp qua giấc mơ, điều đó có đúng không ạ? Mỗi người mỗi khác. Không ai giống ai. Cho nên thể nghiệm của mỗi người không có giống nhau. As pessoas são diferentes, por isso a experiência da meditação não é igual de uma pessoa para outra. Nhưng đúng đường thì gần như là ai cũng giống nhau. Nó rất là khoa học. Mas a forma correta é praticamente igual para todos. É muito científico. Ví dụ như trong vũ trụ có nhiều cảnh giới. Khi qua thế giới thứ nhất, quý vị sẽ thấy gì đó. Qua thế giới thứ hai, quý vị sẽ thấy gì đó. Không phải quý vị thấy hết tất cả trong thế giới thứ nhất hoặc thứ hai cùng một lúc, nhưng những gì ở trong thế giới thứ hai chúng ta đều có thể trông thấy giống nhau. O universo tem muitos níveis e quando nós transitamos de nível para o outro, vemos certo número de coisas. Não vemos tudo ao mesmo tempo, mas vemos as coisas que são daquele nível. Trước khi lên tới cảnh giới tối cao, chúng ta đi qua các cảnh giới thô tạp như thế giới vật chất này, rồi lên cảnh giới vi tế hơn một chút, rồi vi tế hơn nữa, cho đến khi chúng ta không còn hình tướng đồng thể với Thượng Đế. Mỗi cảnh giới có những dấu hiệu đặc biệt, những dấu hiệu nào đó cho biết mình đang ở đâu. Cho nên nó rất là khoa học. Đường lối của Thượng Đế rất là khoa học, vì Ngài rất khoa học. Ngài sinh ra vạn vật, Ngài tạo ra mọi thứ. Nós passamos por diversos níveis, nível mais espesso e depois conforme vamos passando os níveis vão sendo cada vez mais finos até atingirmos o nível máximo em que somos com Deus. Ok? Hiểu không? Qual é a inspiração na meditação para vermos Deus e conhecer como o possuir verdadeiramente e o sentir em nosso coração? What's the Mục đích của thiền là gì? meditation to see God Có phải để thấy Thượng Đế và and thật to sự know cảm nhận how Ngài trong tâm to mình have không? it truly and feel Him in our heart? Yes. Dĩ nhiên, biết Thượng Đế và đạt được niềm viên mãn trong tâm là mục tiêu của chúng ta. Quý vị sẽ mãn nguyện trong lòng. Tôi hứa điều đó vì chính tôi cũng đã thể nghiệm qua. Không có gì tuyệt vời hơn. É uma experiência como não há outra. Vocês vão realmente sentir Deus no vosso coração. In the Bible, it is said that Thánh Kinh có nói, what is có the lợi gì use of a nếu man một who người gains được the cả whole thế world gian mà but đánh mất linh lost his hồn? own soul? I can Tôi có thể xác testify. nhận điều đó. Na Bíblia diz-se qual é a vantagem de homem ganhar todo o mundo se perder a sua própria alma. Eu posso mostrar-vos exemplo I disso. would Tôi rather thà lose mất the cả whole thế world gian than chứ lose không God để mất again. Thượng Đế lần nữa. Eu prefiro perder o mundo todo a perder Deus outra vez. But Nhưng it's đó là not. phần tôi, còn quý vị phải You have chọn to giữa choose hai bên. between. But actually, Thật you ra don't have cũng to không choose. cần You still chọn, have the quý vị whole vẫn có world, cả thế but you gian have và God Thượng at the Đế same trong time, cùng một and lúc. that's the way it Đúng should ra là be. phải như vậy. Mas isso sou eu. Naturalmente, vocês podem fazer uma opção diferente. Para além de que não se trata de perder o mundo todo, pode-se ter as duas coisas. É Não. apenas uma maneira de como as coisas são feitas.
Hiện giờ chúng ta chỉ có thế gian mà không có Thượng Đế, thật là đáng tiếc. Vì chúng ta có thể được cả hai, không nhất thiết phải từ bỏ thế gian để biết Thượng Đế. Không. Thượng Đế sinh ra mọi thứ cho chúng ta vui hưởng, sinh ra đàn bà đẹp để làm vợ quý vị, để quý vị yêu, cho quý vị những đứa con đẹp đẽ, dễ thương, để quý vị biết cách thương yêu, bảo vệ, hy sinh. Để biết tình thương vô điều kiện là gì, tình thương hy sinh là gì. Thượng Đế muốn quý vị có tất cả những thứ này. Nhưng nếu chỉ có thế gian mà không có Thượng Đế, thì chúng ta chỉ được phân nửa thôi, ngay cả phân nửa cũng không có, chỉ được một chút thôi, vì chúng ta sẽ mất hết. Nhưng khi có Thượng Đế, chúng ta sẽ có tất cả. Hãy tìm Thiên Quốc trước rồi mọi thứ khác sẽ đến. Thượng Đế đã hứa như vậy ngay cả trước khi chúng ta sinh ra. Chúng ta đã quên, đó là điều đáng tiếc. Chúng ta phải đoạt lại chủ quyền, lấy lại vinh quang của mình, lấy lại tất cả những gì thuộc về mình, vì chúng ta làm chủ toàn cõi vũ trụ. Neste momento nós temos Deus, temos todo o mundo e não temos Deus. Mas isto não quer dizer que nós tenhamos de abdicar das coisas do mundo para termos Deus e para conhecermos Deus, porque Deus fez tudo para que nós usufruíssemos, para que tivéssemos prazer das coisas boas do mundo. Fez bonitas raparigas, bonitos casais, deu-nos as crianças para podermos apreciar a beleza e a alegria das crianças. E tudo isto Ele quer que nós usufruamos. Ele próprio disse que a quem herdar ou quem adquirir o conhecimento de Deus, quem chegar a Deus, tudo o resto lhe será dado por acréscimo. Isto é uma promessa que está na Bíblia. E podem ter a certeza que tudo isso vai acontecer. Não se trata de deixar o mundo para trás para se ter Deus. Hãy là một thánh nhân, đồng thời hưởng thụ thế gian. Podemos ser santos e gozar do mundo ao mesmo tempo. Hãy là một vị thánh đẹp đẽ, giàu sang. Sermos belos, ricos e santos. Khi mới khai ngộ một chút, tôi đã theo bước của các thánh nhân thời xưa. Từ bỏ tất cả, tôi không thích gì cả, không muốn bất cứ cái gì. Bởi vì mấy cái này không thu hút tôi được nữa. Nhưng Thượng Đế bảo tôi rằng con phải được tất cả, phải có tất cả. Ta sẽ cho con tất cả, cho con nhiều hơn là những gì con ao ước, hơn là những gì con cần. Con phải cho thế giới thấy ta là cha. Ta có thể cho con bất cứ cái gì, kể cả giác ngộ. Con không phải từ bỏ gì cả để thương ta. Vì ta thương con, dù con thế nào đi nữa. Ngài bảo tôi cho nên tôi phải làm. Tôi phải tôn vinh Ngài một cách vẻ vang. Tôi đáp thưa cha muốn gì cũng được. Nhưng tôi thích giản dị hơn, như vậy công việc sẽ đỡ hơn. Nhưng Ngài lại muốn như vậy, cũng được. Quý vị cũng thích tôi đẹp mà, phải không? Coi đẹp mắt hơn, phải không? Nós somos belos e temos que ser belos. Eu, quando comecei a receber a inspiração e a iluminação, decidi seguir o caminho de alguns velhos mestres e abdicar das coisas, mas Deus disse-me, não, isso não é o caminho. Tu tens de mostrar que eu sou o Pai, que eu sou o Deus Todo-Poderoso e tu tens de ter tudo e eu vou-te dar mais de tudo do que aquilo que tu alguma vez possas imaginar. Portanto, não há absolutamente nada de errado em termos aquilo que Deus criou para nós e, no entanto, podermos continuar a ser santos. Tôi nói với Ngài, nhưng thưa cha, các vị thánh ngày xưa, như Phật Thích Ca, Đức Chúa Giêsu, các ngài đều đi chân đất, mặc đồ giản dị và đi khất thực. Tại sao Ngài lại muốn con có tất cả những thứ này? Như vậy có được không? Vì đa số người thế gian trông đợi hoặc là quen thuộc với lối sống như vậy của thánh nhân. Các ngài xả bỏ tất cả, không sở hữu gì cả, trông nghèo khó và đi chân đất. Thượng Đế bảo không, thời đại này khác, phải tăng tiến. Con phải văn minh theo thời đại. Mas eu perguntei-lhe, Deus, Senhor, mas porquê? Os antigos santos andavam descalços, andavam a pé, tinham que mendigar por comida. E ele disse, não, os tempos mudaram, agora os tempos são modernos e há que modernizar as coisas. Vivemos em tempos modernos, portanto, esquece isso, os tempos agora são outros. Thế là tôi có tất cả những thứ mà tôi không màng tới. Por isso, neste momento, tenho tudo aquilo, muitas das coisas até que nem pedi. Nếu gặp tôi ngoài đường, quý vị sẽ thấy tôi rất đơn sơ. Nhưng tôi có máy truyền tin, điện thoại, fax.
điện thư, email, all kind of đủ mọi dụng cụ spiritual tâm linh. equipment. Vocês veem-me na rua, eu sou uma pessoa com um aspecto simples, mas se forem à minha casa, eu tenho os walkie-talkies, tenho o fax, o e-mail, o fax, Yes. todos os instrumentos espirituais. I have a lot of spiritual Tôi có rất nhiều vũ khí weapons. tâm linh, I have một tay cầm điện one hand thoại, a phone, another hand tay phone, kia cầm another điện thoại di fax, động, rồi fax, email, rồi điện whatever. thư. Cũng Yeah. vui. Muitas armas espirituais. Um telefone numa mão, outro telefone na outra orelha, ou fax a mandar mensagens, etc. Estou permanentemente ocupada com estas armas espirituais. I have at least Một 6 mình tôi có phones ít nhất 6 cái myself. điện thoại, mỗi quốc Different gia mỗi số country, khác nhau. different number. Sometimes Thỉnh one thoảng có doesn't cái work, bị I hư, have to tôi phải grab lấy the cái other. khác. One broke Mấy nào bị down, hư okay, I thì have có cái khác another, phòng hờ. stand by. Otherwise, Nếu I không, tôi cannot không run thể this chu toàn job việc the này way you theo want. thiên ý được. Eu tenho só telefones, tenho 6, diferentes linhas, diferentes números, e se um avaria tenho que pegar no outro a correr para completar, ou para suprir a falta do que avariou, porque senão não posso gerir um negócio da forma que ele quer. Yes. Yes, please. Xin mời. Why not Tại eat sao eggs? không nên ăn Yes, trứng? I will tell Được, you. tôi sẽ giải thích. Egg Đôi khi trứng có sometimes con trong has đó. a baby in it. A senhora perguntou porque é que não poderia comer Trứng ovos. đôi khi Yes. chứa sự Egg sống. sometimes Đó là lý contains do thứ life. nhất. That's number one. Lý do thứ hai, Number two, trứng không tốt cho egg tự trường của quý vị. is not good for your spiritual energy. Trứng có as khuynh it hướng tends thu to hút attract chấn more, động âm. negative vibration. Em primeiro lugar, porque os ovos às vezes encerram vida. Em segundo lugar, porque os ovos não é uma boa alimentação. Às vezes atrai vibrações negativas. Even Dù if chưa it's thụ tinh. not fertilized egg. Mesmo se for ovo não fertilizado. Egg Trứng cũng tượng symbolize, trưng cho sinh và tử. life and death. O ovo simboliza a vida e a morte. And if you Nếu don't quý vị want to không be muốn đầu thai reborn trở lại, again, ý nói về mặt I thể mean, xác, physically speaking, stay away from thì that. hãy tránh dùng E se trứng. não quisermos voltar a nascer, em termos físicos, mantenham-se longe dos ovos. If you are familiar Như with phái phù thủy, quý vị sẽ biết là witchcraft, you will know that people mấy who, người làm yêu thuật đôi khi họ who, dùng trứng. people who do witchcraft, they use eggs sometimes to attract Để hút hồn ma ra khỏi những người bị ma nhập, để đuổi tà. spirit out of some, Por exemplo, se para quem estiver For that familiarizado person, yeah. com a bruxaria Exorcism. sabe que às vezes as bruxas e os bruxos utilizam os ovos para atrair o mal, quer dizer, o espírito mau que está nas pessoas. and some Mấy thầy pháp hoặc phù thủy họ dùng trứng để nuôi hồn ma. people, they feed eggs, to the spirit. They put in the Họ để ngoài chỗ outside in cây. the plant. Quý vị You biết know mà. well. Oh, yes, Tốt that's lắm. Sabem também, às vezes, os mágicos e os bruxos dão ovos de comer aos espíritos. So you don't want to the Quý vị spirit đâu to muốn come to your hồn ma body nhập and vào eat thân all those thể và eggs ăn inside, mấy no. trứng đó trong mình, đúng không? Quer que o Không, tôi espírito không entre no seu muốn. corpo e coma os ovos que lá estão dentro. Eu não queria. Bỏ Put trứng egg vào in thân your thể body, it means là to trực tiếp attract thu hút lực directly âm. the negative power, and you Quý won't vị like sẽ that. không thích vậy. Comer ovos significaria logo atrair poderes negativos e não vão querer isso. I don't Tôi want không to muốn scare làm you. quý vị These are sợ. the things I know. Đó là những điều tôi biết. If you Quý vị ask, hỏi you thì don't tôi phải ask, nói. I don't Nếu quý care. vị không hỏi, tôi sẽ không nói gì cả. Eu não quero assustar-vos. Eu digo estas coisas. Pháp môn của sư phụ có giống như Raja Yoga không? Yoga gì? Raja Yoga. In the Thời xưa thì time, giống. yes. Raja Yoga nguyên thủy thì giống. The original Raja Yoga, yes. Semelhante ao Raja Yoga, o Raja Pháp chính Yoga thống. inicial, mais antigo, The real one. o verdadeiro. Faço Reiki para ajudar os outros. Reiki é a energia vital universal. Conflitua com a meditação. I practice Reiki to help the others. Reiki is the Con tập môn vital Reiki để giúp universal người. energy. Reiki Does it là năng lực come quan into trọng trong vũ conflict trụ. with meditation? You mean Nó có spiritual xung khắc với healing? thiền định không? Reiki. Reiki, oh, I know that. Quý vị muốn nói That's chữa a bệnh bằng linh lực spiritual hả? healing, and we do not Reiki ạ. advise that in our group. Reiki, cái đó ta biết. Đó là chữa bệnh bằng We linh do lực. not, Nhóm chúng tôi khuyên không nên làm điều đó. We do not use our Nếu quý vị ego, muốn đứng our ở chỗ body, đó thì our không sao. Chúng physical, tôi không dùng anything ngã at chấp all cơ to thể, anybody. thân xác. We just let God
hay bất cứ cái gì để chữa bệnh cho người khác. Chúng tôi để Thượng Đế muốn làm gì thì làm cho những ai tiếp xúc với mình, ngay cả những người mình nghĩ tới. Sau khi khai ngộ và có đủ lực lượng, chúng tôi không cần phải ở gần người khác để làm cho họ lành bệnh. Chúng tôi để Thượng Đế làm. Ngài có thể sử dụng chúng ta chữa cho người nào Ngài muốn, mà không cần cho chúng ta thấy rằng mình đã làm việc đó. Chúng ta không làm những việc đó nữa. Nếu quý vị nghĩ mình vẫn cần phải dùng thân thể, bàn tay hay lực lượng Atula để chữa bệnh cho người khác, thì cứ tiếp tục ở đó. Nhưng muốn lên cao hơn một chút thì phải để Thượng Đế làm mọi việc. Chúng ta không động móng tay. Quý vị đi qua chỗ nào, chỗ đó người ta lành bệnh, quý vị nghĩ đến người nào người đó được lợi ích. Ngay quý vị cũng không cần phải biết chuyện đó, vì không còn chơi với ngã chấp nữa. Cách đó là tốt nhất. Khi Chúa Giêsu chữa ai lành bệnh, Ngài nói, đức tin của con đã làm con lành bệnh, không phải ta làm mà là Cha ta làm. Ngài không bao giờ tuyên bố điều gì. Đó là đường lối tình thương, đường lối vô ngã, đường lối của Thượng Đế. Chúng ta làm mà không làm. Vì lý do đó mà chúng tôi khuyên anh chị em đồng tu đừng đùa với ngã chấp của mình, đừng để ngã chấp gạt mình. Vì Thượng Đế là người làm, quý vị không cần phải dùng tay, dùng chân hay làm bất cứ gì, không cần niệm Chúa cho ai, ngay cả không cần cầu nguyện cho họ nữa. Khi quý vị nghĩ đến, cảm thấy tội nghiệp, thương xót cho người nào đó, Thượng Đế làm việc ngay tức khắc. Sau khi câu thông, Ngài biết quý vị muốn gì, đường dây trực tiếp đó, biết không? Đúng vậy. Sau khi tầm ấn, nếu quý vị vẫn còn thích chơi với ngã chấp, thì sự tiến bộ về tâm linh sẽ chậm lại, chỉ có vậy thôi. Không cấm cản điều gì, chỉ đáng tiếc thôi, vì Thượng Đế làm hay hơn. É uma cura que envolve o ego. Nós não aconselhamos continuarem a prática do Reiki, a imposição de mãos ou utilizarem o vosso corpo físico para curar seja quem for. Deus faz a cura por si próprio sem precisar da nossa intervenção para curar pessoas ou o ego, etc. O próprio Cristo dizia que era o Pai que fazia as curas. Ele dizia, a tua fé te salvou. Não era precisa a presença física, bastava a fé. Basta nós concentrarmos-nos ou sentirmos piedade ou sentirmos pena de alguém para Deus agir por nosso intermédio e curar as pessoas. Há muitos casos de irmãos e irmãs que se curaram pura e simplesmente pelo facto de nós pensarmos que tivemos pena por qualquer situação e Deus, através de nós, agiu. Mas não precisamos sequer de orar pelas pessoas. Deus age através de nós, mas faz o que tem a fazer, quando tem que fazer, da forma como tem de fazer. Nós não aconselhamos que as pessoas continuem a utilizar cura espiritual porque envolve o ego. Neste momento, para nós queremos ascender a níveis superiores e as pessoas que praticam o Reiki estão limitadas a um certo plano espiritual. Não, nós queremos ascender. A prática de qualquer cura espiritual que envolva o ego impede o progresso do nosso progresso espiritual. Jesus Cristo, quando esteve na Terra, disse que ninguém vai ao Pai, Deus, portanto, sem que fosse por intermédio dele. Como explica o facto de existirem várias religiões, algumas não cristãs, e dentro do cristianismo, algumas têm costumes diferentes dos outros. Outras acreditam em ir para o céu e outras não. Se Jesus falou da ressurreição quando esteve na Terra, e que a pessoa quando morre vai para o céu, conforme explicou-se, então de quem é esta ressurreição, uma vez que vamos para o céu? Jesus Christ, when he was Khi Đức Chúa còn tại thế, Ngài nói không ai đến với Cha mà không qua ta, đúng không? Không ai đến với Cha mà không qua Chúa. Sư phụ giải thích thế nào về những tôn giáo khác nhau? Có người là Cơ Đốc giáo, có người không phải là Cơ Đốc giáo. Và ngay trong Cơ Đốc giáo cũng có những áp dụng và thực hành khác nhau. Có người tin chuyện lên thiên đàng, có người không tin. Nếu Chúa khi còn tại thế nói về phục sinh, nếu một người khi chết được lên thiên đàng như Chúa giải thích, thì sự phục sinh này có mục đích gì khi mình đã lên thiên đàng rồi? Câu hỏi hay.
the master Khi when minh sư he's còn tại alive. thế, Ngài là cột điện sống. He's a living pole. So anyone Ai đến với who Ngài comes sẽ to được him Cha chấp will be nhận. accepted by the Father, because the Father Bởi has vì chosen Cha him đã to chọn be Ngài the làm living cột pole điện at sống that trong lúc moment. đó. Nhưng khi Ngài But đi when rồi, he's sẽ có gone, người khác đến someone thay else thế will công việc come, của Ngài. replacing his Đây là work. sự hiểu And lầm this is lớn the nhất trong nhân greatest loại. misunderstanding of us humankind. Vì chúng ta nghĩ Because rằng we think chỉ there's có only một one. mà The thôi. Buddhists believe Phật there's only tử thì tin Buddha rằng and chỉ no có Đức one Phật, else, everybody không ai else is khác, equal. tất cả những người khác đều là vô đạo. The Christian Tín believe đồ there's Cơ đốc only giáo one thì tin Jesus. rằng chỉ có No một one Giêsu, else is, không ai khác có thể bằng đẳng cấp của up Ngài. to Ngài là his con duy nhất standard. của Thượng Đế. He's the only one Còn tín son of đồ God. đạo Hội thì Also, tin the Mohammed, Muslim vân believe in vân. Mohammed and so on. And Vì so vậy, on. máu đã đổ And rất that's nhiều. why we had a lot of Đã có rất bloodshed, nhiều a chiến lot tranh of tôn war giáo. about Tôi muốn religion giải thích already. rõ cho quý vị I đừng want có to hiểu clear lầm. this Lúc nào quý vị cũng có thể trở thành misunderstanding như to you. Chúa That nếu could Thượng Đế chọn if quý God vị. choose, become like Jesus. Nếu quý vị thanh tịnh hóa mình đủ sạch You sẽ clean cho Ngài yourself dùng, enough for nếu him Ngài to xem use đó you. là định He mệnh của quý vị, him Ngài sẽ that nâng is quý vị your lên và destiny. làm He cho will quý vị pick trở you thành up vĩ and đại make như you Chúa. become as great as Thượng Đế Jesus. biết tôi đang nói sự thật, And God knows that I'm speaking the truth. vì tôi biết đó là sự thật. Because I know Thượng Đế it is lúc the nào truth. cũng gửi người con yêu dấu của Ngài đến đây. His beloved son Hết người này here đến người khác để one cứu after rỗi nhân another loại. to save mankind. Chẳng lẽ Ngài keo kiệt đến nỗi chỉ gửi Otherwise, một người thôi sao? He's so miserly. He sent only one. Còn những người như chúng ta And không biết how Chúa about thì us who sao? don't Còn even những người know sống Jesus? trong thời đại How about trước the Chúa people thì sao? before him who Tất doesn't cả know những người Jesus? đó Will they xuống all địa go ngục to hết hả? hell? Hiểu chưa? Understand? Mỗi thế hệ trên địa Every cầu đều generation, có ít nhất there's một at minh least sư one vĩ đại như master Chúa in this Giêsu. planet as great Tôi as sẽ luôn luôn Jesus. nói sự thật, I will speak the truth all sự the thật time. mà tôi biết và Thượng Đế And the biết như truth that vậy. I know, and God knows it. Dos problemas é que várias pessoas consideram que só a religião delas é que está certa, só eles é que sabem. Mas qualquer geração tem sempre um mestre que estará cá para vos ajudar, para vos ensinar o caminho. Podem matar se quiserem, mas eu estou a falar a verdade. O Jesus falou dos homens como sendo seus filhos, porque todos poderão colaborar. Os Raja Yoga são vegetarianos, mas proíbem o uso de alho e cebola. É aconselhável ou não? Dizem que atrasa o desenvolvimento espiritual. Người tu Pháp Raja Yoga ăn chay nhưng không được dùng hành tỏi. Có nên như vậy hay không? Họ nói rằng hành tỏi làm tu tập chậm chạp, thỉnh thoảng ăn được, hoặc đừng ăn cũng không sao, tùy quý vị. Up to you. Fica ao vosso critério, podem comê-los de vez em quando ou podem evitá-los. Người ta nói hành tỏi kích thích lòng ham muốn về sinh lý, và có lẽ vì vậy, quý vị không cần ăn thêm nếu muốn đầu óc mình tĩnh lặng. Chỉ có vậy thôi, nhưng tùy quý vị. Nếu quý vị đã lập gia đình và không màng chuyện đó thì không sao, quý vị phải tự làm thử coi. Chúng tôi không cực đoan, cấm đoán nhiều thứ, làm người ta sợ không ngồi thiền nổi. Để họ thiền trước, rồi họ sẽ tự chọn cái gì tốt nhất cho họ. Chúng tôi chỉ khuyên họ nên tránh những chất thật sự vô cùng, thật sự vô cùng độc hại như thịt, rượu, ma túy, vậy thôi. Podem consumi-los com moderação. Diz-se que o alho e a cebola que aumentam o desejo sexual. Quando nós procuramos a calma interior, quando procuramos a paz, certamente que não queremos um adicional de desejo sexual, e é a única razão porque dizemos para consumir em moderação. É necessário primeiro meditar e depois decidir o que é bom ou o que é mau. A única coisa que realmente nós desaconselhamos são as coisas que interferem com as nossas vibrações e com a nossa capacidade de concentração, como a carne dos animais, o alimento animal, etc. Será que temos a reencarnação ou só uma vida? E se temos várias vidas, será um processo de desenvolvimento até atingir a perfeição, até Deus? Chúng ta luân hồi hay chỉ có một Could it kiếp be thôi? that we have Nếu có reincarnation nhiều or kiếp, only one life? thì đó có phải là tiến trình phát triển cho đến khi mình thành hoàn mỹ, thành Thượng Đế? Đúng vậy. Right. Câu hỏi cũng là câu trả lời, đúng như vậy. The question is the answer. That's right. Okay. A resposta é a pergunta. Como encara a morte? Sư phụ thấy cái chết ra sao? Tôi thấy cái chết mỗi I ngày. see it every day. Ngày nào cũng thấy khi rời thân I thể see it này every đi day lên, when I leave my rồi về body lại. to go up. And I come Tôi back tái again. sanh mỗi ngày, phục sanh I'm mỗi reborn ngày, every day, chuyện nhỏ. resurrected every day. Vejo todos No os big dias. deal.
Vejo-a todos os dias quando saio do meu corpo para ascender aos níveis superiores e volto outra vez. Eu reencarno, eu renasço todos os dias. Todos os dias. Chỉ bỏ lại cái túi dơ Just bẩn, leave a dirty sack đôi khi còn behind ngần and ngại then không muốn trở vào. reluctant to come back sometimes. É só deixarmos o corpo para trás e partir, e muitas vezes há uma certa resistência até em voltar. Centra-se na conexão direta com Deus. Como situa a grande hierarquia cósmica com potenciais mediadores? Como, por exemplo, os anjos, os arcanjos, os querubins, os serafins, etc. Ngài chú trọng vào sự trực tiếp cầu thông Thượng Đế. Ngài nghĩ thế nào về tôn ti vĩ đại trong vũ trụ? Với những vị như thiên thần, thiên sứ, thiên nhân, vân vân. Angels, archangels, cherubins, seraphims, etc. Nghĩ gì cưng về tôn ti vĩ đại trong vũ trụ? The great cosmic Hiểu rồi, họ là bạn của chúng ta. Okay. Oh, they are our friends. Không sao hết. Họ đứng một bên sẵn sàng trong khi quý vị đi lên. Tôi sẽ chỉ quý vị cách chào hỏi họ và đi ngang qua họ nhanh chóng. Đúng, nếu quý vị không biết cách hoặc không được một vị thầy giới thiệu, thì đôi lúc họ có thể gây khó khăn. É facto que se não tiver iniciado, se não tiver as instruções do mestre, eles às vezes podem interferir e causar. Nhưng chúng tôi sẽ giới thiệu quý vị với họ và bảo họ chăm sóc cho quý vị. Mas ser-vos-ão apresentado. Đôi khi họ là những người phục vụ cho chúng ta, là thiên thần. Quý vị càng lên cao, họ càng tôn sùng quý vị. Đôi lúc quý vị lên cảnh giới cao, tất cả thiên thần, tất cả chúng sinh trên tinh cầu đó xếp hàng, sùng bái quý vị. Às vezes eles adoram-no quando ascende a nível muito elevado. Às vezes estão lá todos os anjos para o adorar ou para vos adorar. Họ rất sung sướng được phục vụ cho quý vị. Họ gọi họ là người hậu. Si próprios servos. Eles estão felizes por vos poder servir. Durante a iniciação, existe alguma diferença entre ficar perto ou longe da mestra? Trong lúc thọ tâm ấn có gì khác biệt giữa việc được ở gần Minh Sư và ở xa Minh Sư không? Trong lúc tâm ấn hả? Có gì khác biệt giữa ở gần Minh Sư hoặc ở xa Minh Sư? Không có. Thật ra ai là Minh Sư? Quý vị là Minh Sư. Quý vị không cần Minh Sư nào bằng nhục thân cả. Giả sử, nói thí dụ thôi. Nếu tôi là Minh Sư, quý vị cũng không cần sự có mặt của tôi. Bởi vì người kêu bằng Minh Sư chỉ cần hiện diện ở tinh cầu này. Để giữ liên lạc với bầu không gian vật chất này mà thôi. Nhưng Minh Sư không cần thiết phải ở ngay trước mặt quý vị để giúp quý vị khai ngộ. Vì Thượng Đế vô sở bất tại. Não, de maneira nenhuma isso tem interferência, basta que, porque na realidade os mestres são vocês, basta que o mestre, ou não mestre, o mestre esteja neste planeta e isso já permite que vocês estejam iluminados, não importa em que pela parte do planeta o mestre esteja ou vocês estejam, isso não tem qualquer tipo. Quý vị không cần hỏi tôi những câu hỏi này. Quý vị đã có sẵn tất cả những câu trả lời rồi, chỉ cần đánh thức trí huệ của mình thôi. Tôi có thể chỉ cho quý vị rất nhanh, không tốn kém, không ràng buộc, mọi phí tổn do tôi chịu. Vậy tại sao không thử? Đâu có mất mát gì. Realmente, na realidade não precisam de mim para explicar tudo isto porque vocês próprios irão descobrir por vós. Sau này mọi câu trả lời sẽ rõ như pha lê. Bởi vì quý vị là Minh Sư. Linh hồn quý vị giống y như linh hồn tôi và của cha chúng ta, giống y. Temos o mesmo pai, temos a mesma alma. Đừng tôn tôi thành thầy, mà hãy làm quý vị thành thầy. Make yourself a teacher. Não façam de mim mestre. Đừng làm tôi thành người tốt, cao cả, đầy trí huệ, thông minh. Mà hãy là một người như vậy. Quý vị làm được. Não façam de mim nobre, inteligente e especial. São vocês. Tôi đến đây để nhắc nhở quý vị rằng quý vị vĩ đại và quý vị có thể trở thành vĩ đại kể từ hôm nay nếu quý vị muốn thử. Eu estou aqui para vos fazer lembrar que vocês próprios podem ser grandes. Experimentem-no. De hoje em diante.
Para podermos fazer a meditação é necessário, ou melhor, fazer viagem astral. Os guias espirituais existem. Podemos Muốn thiền định, có cần phải xuất hồn không? Các vị hướng dẫn tâm linh họ có thật không? Chúng ta liên lạc với họ được không? Được, trong lúc thiền. Yes. Quý vị cũng có thể gặp Chúa Giêsu, nói chuyện với Ngài. Quý vị có thể thấy Đức Phật, Mohammed hay minh sư nào của quý vị trong quá khứ. Quý vị có thể thấy các ngài. Quem era o vosso mestre no passado poderão vê-lo através da meditação. Buda, qualquer Nhưng chúng tôi phải chỉ cho quý vị cách phân biệt minh sư thật và giả. Trong buổi truyền tâm ấn lát nữa đây, vì vậy phải có thời giờ để chỉ cho những người này không thể dạy ngay đây được. Có rất nhiều điều cần phải giải thích. Quý vị sẽ thiền một mình ở nhà, nên phải biết hết. Sau này mới thiền ở nhà được, hiểu không? Há aqui uma série de coisas que temos que vos ensinar para depois poderem meditar sozinhos em casa. Portanto, como entendem, não pode ser assim logo aqui, mas precisamos de tempo para ensinar isso a essas pessoas que estão interessadas em aprender. Khai ngộ thì tức khắc, nhưng mỗi ngày phải làm tiếp. Rồi quý vị còn phải biết cái gì tốt và cái gì không tốt cho mình. A iluminação é imediata. Mas tem que ser renovada todos os dias. Vocês têm que saber o que. Vì chúng ta quên thiên đàng rồi, nên cần phải làm quen trở lại. Rất nhiều điều về thiên đàng mà quý vị cần phải biết trước khi đến đó. Nên chúng tôi phải cho quý vị biết hết. Bởi vì trong lúc thiền, quý vị sẽ biết những nơi này. Lúc đó, quý vị phải biết làm sao. Porque nós esquecemos o que é que é o céu. E nós temos que saber muito acerca do céu antes de irmos para lá. E durante a meditação iremos para lá. Nếu quý vị thấy nghiêm trọng quá, thì có lẽ cần liên lạc với tôi sau này bằng cách viết thư. Cho đến khi nào quý vị vững vàng và trở thành minh sư của chính mình, tâm ấn chỉ là điểm khởi đầu. Vì vậy, quý vị không thể nào yêu cầu tôi dạy quý vị một cách tùy tiện, vô trách nhiệm. Mặc dù quý vị vẫn có thể làm thử và tự gánh hậu quả. A iniciação é só o princípio. Precisam de mais ensinamentos, podem precisar de me contactar mais tarde. Podem começar assim, dessa forma, mas o risco é vosso. Okay. Quý vị nên có địa chỉ của tôi. Trong trường hợp có câu hỏi, dù quý vị không muốn cho địa chỉ của quý vị, vì quý vị có thể gặp phiền phức nếu tự mình thiền mà không có người hướng dẫn, vì mới bắt đầu tu tập. Quý vị quên hết rồi, bây giờ phải học lại. Faço iniciações Reiki e utilizo meditação catarse para preparar cada a ficar silencioso. Com esta nova iniciação há algum problema? Obrigada. Câu hỏi là có người đã học pháp Reiki và muốn thọ tâm ấn ngày hôm nay. Vậy quý vị phải bỏ pháp Reiki. Tôi đã trả lời rồi, nếu không quý vị cứ tiếp tục ở đó. Khi nào sẵn sàng thì đến với chúng tôi. Tu pháp nào thì phải để hết tâm trí vào pháp đó, nếu không, cái nào cũng không có kết quả. A resposta já foi dada anteriormente. Se pratica Reiki, deve continuar no Reiki e quando se sentir que está pronta, então vir ter connosco. Já explicamos as razões porquê nós temos que estar 100% empenhados ou numa coisa ou noutra. Se o regime alimentar e a meditação pode ser iniciada em qualquer idade ou tem Ăn chay và thiền định có thể bắt đầu ở bất cứ tuổi nào. And meditation be initiated at any age or is there a limit? Hay có giới hạn tuổi tác khi nào bắt đầu pháp ăn chay này? Từ 6 tuổi đến 60 tuổi. Até aos 60. Trẻ quá sẽ không hiểu. Quando se é muito pequeno não se entende. Già quá, thay đổi lớn quá. Đôi khi không tốt cho cơ thể và tinh thần của quý vị. Depois de uma certa idade, também esta grande alteração pode não ser bom para o seu corpo e seu espírito. Nhưng cũng có trường hợp ngoại lệ. Mas há algumas exceções. Một câu hỏi ngắn. Ngài có tin là chúng ta nên biết về Kabbalah không? Vì bây giờ rất nhiều người đang học về Kabbalah. Kabbalah? Dạ, Kabbalah. Nhiều người bắt đầu đủ mọi thứ.
Há tantas pessoas que estudam tanta coisa. Quý vị phải biết cái nào quý vị cảm thấy tốt nhất cho mình. Bởi vì có rất nhiều trình độ hiểu biết khác nhau. Há tantos níveis de entendimento, é preciso saber o que é bom para si. Tôi chỉ có thể cho quý vị biết, tôi đã thử qua rất nhiều, và đây là đúng pháp. Eu só posso dizer que eu tentei tanta coisa. Tức khắc. Este é que é o certo, é imediato. Kết quả tức khắc, lâu bền. Com resultados imediatos e duradouros. Còn những pháp khác tôi không chịu trách nhiệm. Quanto ao resto, não me responsabilizo. Quý vị có thể thử và tự gánh hậu quả. De vossa própria conta e risco. Na meditação eu acho que há imagens, ou seja, símbolos. Quero saber o que significa corredor estreito infinito. Trong lúc thiền, con tin là có hình ảnh hoặc biểu tượng. Con muốn biết hành lang hẹp và dài vô tận là gì? An infinite narrow corridor. Quá nhiều, không sao nói hết được. Too many things to tell you. Cái đó không đáng gì, chúng ta có hàng triệu thứ để biết. Vậy tại sao không thọ tâm ấn đi, rồi quý vị sẽ học được nhiều thứ khác. Isto é apenas pormenor, há muitas mais coisas a aprender. Era melhor fazer a sua inscrição, fazer a sua iniciação, porque há muitas mais coisas a aprender. Có hàng ngàn, hàng triệu thứ nữa. Cái này, về sau quý vị sẽ muốn rời hành lang đó ngay lập tức. Vì còn nhiều cái khác nữa thú vị hơn cho mình xem, mình biết. Se a meditação nos dá essa serenidade e boa disposição perante adversidades, será que ficamos destituídos de emoções? Perante a guerra e tanta injustiça, temos que ficar tristes ou não será? Nếu thiền định cho chúng ta cảm giác bình an và thư thái trong nghịch cảnh, như vậy có phải là chúng ta mất đi cảm xúc? Mất cái gì? Cảm xúc à? Cảm xúc. Khi đối diện với chiến tranh và nhiều sự bất công, có nên buồn hay không? Nên buồn. Chúng ta sống thật hơn, khi khóc thì thật sự khóc. Khi thương xót người nào, chúng ta thật sự thương xót. Chứ không mất gì cả. Chỉ được thêm thôi, chúng ta sống thật hơn. Não perdemos nada, antes ganhamos. Quando choramos por alguém, choramos verdadeiramente. Quando ficamos tristes por alguém, ficamos verdadeiramente tristes. Quý vị thấy đó, tôi có mất gì đâu. Tôi vẫn phải kiếm tiền giúp đỡ mọi người. Tôi tội nghiệp cho những người trong cảnh chiến tranh. Đó là một trong những lý do tôi đến châu Âu lần này. Hy vọng là từ trường tốt lành của tất cả chúng ta, đồng tâm nhất ý, sẽ giảm thiểu nỗi thống khổ của những người mà tôi chưa biết bao giờ. Sao quý vị lại hỏi như vậy? Sao lại nghĩ rằng mình mất mát? Chúng ta chỉ có sâu sắc hơn, sống thật hơn. Apenas nos tornamos mais verdadeiros, mais profundos. Eu continuo a ter que arranjar uma forma de ganhar dinheiro para ajudar as pessoas que necessitam. Aliás, essa é uma das razões de eu fazer agora esta viagem pela Europa. Eu espero, com as minhas energias positivas, poder ajudar essa gente que está agora a sofrer com a guerra. Tôi đang cố gắng trả lời nhiều câu hỏi càng tốt. Quando faço meditação, vejo por vezes uma luz na direção da terceira visão, uma luz pequenina como que uma estrela. Será a manifestação de Deus? When I meditate, sometimes I see a light. Khi tọa thiền, thỉnh thoảng con thấy có ánh sáng từ phía mắt thứ ba. Ánh sáng nhỏ như ngôi sao. Có phải đó là Thượng Đế thị hiện? Đúng. Đó là một cảnh giới thấp nhất sau cảnh giới vật chất này. É vislumbre da eternidade. Nhưng nhiều cái nữa còn phải học. Quý vị nên cẩn thận. Tốt hơn là nên trường chay, sống đời thanh tịnh hơn. Để khi lên cảnh giới trên kia, quý vị không gặp nhiều trở ngại và không bị nhiều đau đớn về thể xác. Năng lực tinh khiết hơn thì khi lên cao, nó đỡ hơn. Mas cuidado, portanto é preciso primeiro seguir uma dieta vegetariana ou levar uma vida mais pura,
Porque quando se entra nas esferas superiores, quando se entra nos níveis mais profundos ou nos níveis superiores, não há tanto sofrimento para o corpo quando se transportam energias mais puras também. Nhưng dĩ nhiên, những người thọ tâm ấn, những người do chúng tôi truyền tâm ấn, chúng tôi sẽ chỉ dẫn tường tận. Đây chỉ là trả lời cho câu hỏi tổng quát của người nào đó đang thiền pháp môn nào đó. Nós vamos aprender coisas mais, vamos ensinar mais coisas às pessoas que fizerem a iniciação. Isto foi apenas para responder à pessoa que fez esta pergunta. Não sei que teoria que ela terá aprendido, onde é que terá aprendido. Như tất cả những gì ở đời này, quý vị phải học đàng hoàng để tránh những phản ứng phụ và được kết quả tốt nhất cho chính mình. Evitar os efeitos secundários como tudo o resto na vida e para eles. Okay, for yourself. Yeah. No ciclo de produção do leite existe dor. Get initiation. Thọ tâm ấn rồi, quý vị sẽ biết nhiều hơn. Façam a iniciação e aprendam mais. Just a little. Quý vị hãy còn biết rất ít. very little. O que sabem é muito pouco. And I cannot Tôi tell không thể you nói all ra hết được vì tôi phải bảo vệ quý vị. Quý vị không thể biết quá nhiều rồi tự mình ngồi thiền. Không có người chỉ dẫn lại gặp phiền phức. Eu não posso contar-vos mais, eu tenho que vos proteger. Vocês têm que começar a meditar, mas com orientação. Portanto, não pode haver problemas. Giống như quý vị đi trong rừng rậm Phi Châu, chưa bao giờ đến đó lại không có hướng dẫn viên, quý vị sẽ gặp nguy hiểm, phải không? Be in danger, huh? É como ir para a África, para ser para a selva sem nunca lá ter estado sem guia. Vocês podem estar em perigo. The universe is not Vũ trụ không phải lúc nào cũng an lành. Nhìn thế giới quanh mình thì biết chỉ là một hành tinh nhỏ bé mà đã muôn vàn mưu kế, muôn vàn cạm bẫy, nguy hiểm rồi. Vào lĩnh vực tâm linh cũng có những nguy hiểm. Nếu không có người hướng dẫn để bảo vệ và chỉ dẫn cho quý vị. O universo não é tão maravilhoso como pode parecer à primeira vista. Vocês olhem para o mundo à vossa volta, vejam tantas armadilhas, tantas peripécias que nós vivemos todos os dias. Se entrarmos no mundo espiritual, as peripécias, as armadilhas, os problemas também estão lá. É preciso guia para vos orientar. Xin lỗi, chụp hay quá. Hey, good cut. Yes, Tiếp tục, nhanh lên. Ser oficial do exército é de alguma forma desaconselhável para a evolução espiritual. Con là một sĩ quan quân đội, như vậy có hại gì cho sự tiến hóa tâm linh không? In any way not good for the spiritual evolution. Không, ai cũng có thể tu được. Qualquer pessoa. Qual é o papel das organizações místicas de caráter discreto e que existem na sociedade? Vai trò của các tổ chức tâm linh thần bí là gì? Họ hoạt động rất kín đáo trong xã hội. Tổ chức nào? Chúng tôi rất cởi mở, không bí mật gì cả, cho nên tôi không biết. Quais organizações? Não sabemos quais. Nós não somos discretos, somos muito abertos. Tôi không biết tại sao lại phải kín đáo. Điều tốt thì nên mở ra chia sẻ với mọi người, đúng không? Trái táo ngon, ai cũng nên ăn. Tôi chỉ tiếc là không thể cởi mở hơn, nhiều thời giờ hơn, nhiều tiền bạc hơn, nhiều sức lực hơn để thêm nhiều người được đến đây học hỏi những điều tốt. Tốt, không còn câu hỏi nào quan trọng nữa hả? Vậy chúng ta bắt đầu truyền tâm ấn. Vậy được không? Tôi sẽ để vài người gọi là tông đồ ở lại đây với quý vị một thời gian. Rồi quý vị có thể liên lạc với họ và hỏi thêm câu hỏi. Họ cũng hiểu biết, cũng giỏi lắm. Được không?